rằng sự biến đổi tức thì của anh quá đáng sợ. Trong 24 chiến thuật Trường An, Thành Nghệ vào vai chiến lược gia Hạ Hoài An. Một giây trước, anh ta trừng mắt giận dữ, gầm gừ, ngươi là kẻ phản bội, ánh mắt đầy sát khí. Nhưng giây tiếp theo, anh ta lập tức rũ bỏ tất cả sự hung dữ, trở lại với phong thái dịu dàng và lịch lãm thường thấy. Sự thay đổi nhanh chóng này khiến người xem bất ngờ, nhiều người toát mồ hôi đầm đìa. Người hâm mộ tràn ngập phần bình luận với những tin nhắn như: Thành Nghệ, đừng diễn nữa, tôi sợ quá. Nhưng lần này, anh ấy đã hoàn toàn lột xác, không phải là anh ta đã phẫu thuật thẩm mỹ, mà chính sự tàn nhẫn toát ra từ tận xương tủy của anh ta vừa lạ lẫm vừa gây sốc. Sự xuất hiện của Thành Nghị trong bộ phim này ngay lập tức gây ấn tượng mạnh với khán giả. Với mái tóc bạc, vết sẹo trên mặt và chiếc áo choàng giản dị, anh ta hoàn toàn khác biệt so với những vai diễn lịch lãm, điển trai trong các phim cổ trang trước đây. Thoạt nhìn, bạn thậm chí có thể không nhận ra anh ta, nhưng sau vài lần nhìn kỹ hơn, bạn sẽ nhận ra vẻ ngoài đó hoàn toàn phù hợp với nhân vật. Sia Hoyan là một chiến lược gia mang trong mình lòng thù hận sâu sắc, mái tóc bạc và vết sẹo phản ánh những trải nghiệm trong quá khứ của anh ta, kể một câu chuyện mà không cần anh ta nói một lời.